chào tất cả mọi người ha, chào mọi người đến với game Arknight á. Thì hôm nay chúng ta sẽ xem cái livestream trước nền kỷ niệm 4 năm ha. Đấy. Thì để mình coi đông đông cho vui. Hôm qua thì tôi cho mấy ông coi một mình trước, hôm nay thì chúng ta coi chung với nhau cho nó ấm, với lại cho nó gây go tí. Coi mình cô đơn lắm, coi với mấy ông cho vui. Tiếng rưỡi rồi nữa. Rồi bắt đầu trước đi rồi thấy không? Để coi nè. Không biết anh đọc bình luận không nhỉ? Chắc không đi. Để coi nè. 8 phút nè. Vậy tức là trước khi mà tới stream thì cũng coi màn hình trời chắc giống nhau nhỉ. Là cù chơi game, màn hình chờ là con cù chơi game thôi, không có gì hết. Cái máy mà chúng ta đã Anniversary stream is about to start. Doctor, is all the equipment in place? Doctor? phải nói mình là người quay clip à. Dr. Couchit says we should always devote our full attention to our work. Yep. Tôi đã học dùng Avia này không dễ thương lắm, nên dễ thương hơn chút nữa là đẹp. We can't afford to have you resting. Dr. Couchit sent me over to check your equipment. Once we make sure everything's working, we'll rendezvous near the lift. Oh, it's all working normally, I see. Good work, Doctor. Quá tuyệt vời, mặc dù mình không có làm gì hết mà vẫn được khen. Hay vãi. She told me lots about what she saw on her survey this time. I never knew volcanic rock floats on water. I'd really like to see that with my own eyes if I got the chance. Nổi lơ lửng hả? She seems more optimistic compared to before her trip, and it's so much easier to talk to her now. Có vẻ sau khi khai phá cái khu núi lửa lớn nó có vẻ như con bé đã thay đổi. Phải được cù đen nhưng mà lông nó đâu có đen. Gì đấy, nhảy lên đầu cây ship căng vậy. Rồi ơi, xong cù đó rồi. Nhưng mà sao chúng ta sẽ có món cù sốt vang, phải không? Bên nước ngoài thì cái món nó cũng khá phổ biến đấy. Mặc dù cái đó thì cũng hơi kỳ công. Chắc vậy, tôi cũng rành lắm. Lần này chúng ta có Gravity Well hả? Nói mình phải nồi cù. Nhiều cù á, mình gọi mấy cù này cù đen đi mấy ông ạ. Còn cù không là bình thường đi. Chính là sờ quai xinh phết, xứng đáng làm vợ không phải xinh thật. Cù này biết dịch chuyển à. Cái vùng này đáng lẽ ra vùng núi lửa mà đúng không? Vùng gần núi lửa mà sao nó có vẻ như nó không có hoang dã. Thật ra cái này hơi hoang vắng nhưng mà cũng nhìn cũng chỗ vùng đất này thấy cũng là một cái thành phố cũng lớn thiệt chứ đâu phải ít đâu. Khá hay không á. Hay hò á. Ngày này lạnh quá mấy ông
kìa, ở đây là bãi biển hả? Hèn chi du lịch cũng tốt mà không thấy ai, hơi xàm nha. Chắc chỉ có cù, mấy con cù đen thì sống đây thôi. Phải nồi cù này biết biến hùng nữa. Sợ vãi. Tôi nó cần xem không. Phải nồi mày giới thiệu rất là tuyệt vời luôn. Ai cũng nghĩ cù là limited nhưng không, sợ quay mới limited nha mọi người. Cái gì đấy? Búp sừng hả? Oh, it's almost time for our meeting with Dr. Calcit. Let's hurry. Dr. Calcit. Bắt Gen Z. Từ từ rồi bắt. How's the equipment looking? I wouldn't want to see the stream postponed because of a certain someone's negligence. Dr. Calcit, the doctor did very well. Con không có làm gì hết nha. Nhưng mà vẫn được khen. Fine. Hay thật. One more thing. Không quá bận mà không? You are due for a medical examination the day after tomorrow. Do not forget. The day after tomorrow. Anya, Tức là ngày mốt. Fiala has briefed me on this siesta operation. We've detected a volcanic eruption Cái in mô đồ siesta. Amiya thì nó không có Obsidian ngược lắm, originum là activity do in the người surrounding ta làm area quen is cái mô đồ also này rồi. on the rise. Obsidian originum á. Cái nồi Obsidian is one of the minerals commonly found in siesta. Obsidian á. Obsidian mining and trade and its products are two critically important Cái nồi industries to the local lại kinh tế economy. quan trọng nữa. Although the local government has already formally banned the mining Lại and nồi. environmental concerns, Sợ giống we như ma have túy learned quá, from rồi our cái gì làm liaison giàu office nhanh in thì bị siesta cấm. that Khổ there thật. remains a Những great cư number dân of ở đây sinh citizens who sống continue to sao? mine obsidian illegally. Illegal mining is a clear violation of local Rồi regulations nhưng mà lý in do tại sao itself, mình được cử tới đó and thì the chỉ miners biết also suffer a biết cụ là được tới đó significantly thôi. greater risk of contracting eryphethy Nhưng mà cái đảo này thuộc if Luôn they are Men nữa phải scraped không? by Sao active thấy enrichment during the mining sao thấy Sờ process. Quai cũng can thiệp vô chuyện này vậy? As a vacation destination, an unknown number of eryphethy sufferers hiding their infection status Không, is tại tôi extremely muốn dangerous. quen học tiếng Anh thôi. Anya, I want to hear what you think of all this. We need to investigate and determine the number of infected as Phải nói soon as vẫn là possible in order to gather Phật the tổ cái requisite thế, quantity cái gì of đó. medicine. Như Lai cái thế, Before Phật that, tổ chuyển sinh we need to Amiya send của the chúng medical ta team to cứu hết tất cả Siesta infected trước. I see. Siesta. That's another Diện step thạch. forward you've Hết taken diện thạch. on your path as Rhode Island's Obsidian. leader. Rồi chủ yếu là mình cứu giải cứu khu đó, xong rồi mình phải xem xét cái mỏ đó. Vấn đề cái mỏ bị cấm không? Nếu vậy thì cho mình khai thác đi. Rồi sau đó mình sẽ giống như là điều chế lại, sau đó là mình bán lại cho nhà nước với giá siêu rẻ luôn. Là mình vừa được But tiền the mà vừa city được has kia already nữa. suffered the Mà thật ra volcano's cái này nguy hiểm lắm. destruction. Núi lửa Siesta was sắp nổ indeed à. a non-nomadic city before, but after the conclusion of the Obsidian Festival, Phải nói its sau cái gì mayor, đây, sau hết diện tập Operator lễ hội hết Sohan's diện tập father, á. decided to move his city Ceylon to a father, newly huh? developed nomadic platform. The Vậy eruption tức là did cha của not affect Ceylon this là new cải siesta, tạo lại cái thành phố này. Ủa vậy theo lý thuyết but là old siesta vậy đang mình is lại now quay lại chỗ sunk cũ hả? into the magma. Phải nói Dr. Calcit, Cassette mặt nhìn vô hư không xạo mấy ông ơi. Aya Fiala không also nha. mentioned that the little black sheep were unusually Cassette nhìn active mặt in được this operation. mình Not nhìn vô mắt only tao did they này, eat many of nhìn the mặt city's đã vừa street đơ mà signs, vừa they also ra là created cái mô mayhem độ quá hơi throughout. cứng do là chưa có nhiều Some chưa có nhiều children người làm even quen á. spotted little black sheep surfing in the lava. Gì đấy, những con cù đen đang Fiala lướt made a special video in hopes of lướt putting a mấy stop trên núi to the lửa sheep's nữa. mischief. Trời ơi, lướt dán gì Let's nhà watch dùng this nhàm nữa. clip together. Càng phết nè. Gì đây, quái gì đây, vải nồi phim hoạt hình nè, tuyệt vời. Is this a street in Phải nói Siesta? Amiya làm dễ thương phải. There's a bunch of Shit. carmine critters causing Cùng trouble. cưỡng cầu y như Lam với It zombie nhưng mà seems Swire is leading the effort to maintain public order. Have you Ủa lạ noticed nhờ, the sợ carmine quái steam là and pure white ai à? steam wafting through the streets? phải nồi mấy cái khói hồng làm gì đấy. Swire got burned by the Ủa, carmine Swai đang bị cháy nắng à hay là Any cháy khói? operator fighting in carmine steam-shrouded Ồ areas hiểu rồi, will nếu như receive đang chiến đấu trong continuous đó thì sẽ liên elemental tục nhận damage. elemental dam hả? But there is more to the carmine steam. Within khói those làm gì vậy? areas,
The damage that our enemies receive Cái is làn khói đó significantly sát thương của reduced, kẻ địch while the sẽ damage that giảm. our units receive goes up. Nhưng mà đơn vị đồng minh mình trong đó sẽ tăng lên. Conversely, Càng as soon as we enter a pure white gì steam-covered để nếu area, chúng ta bước the vào damage cái khu vực modifications đang are trắng flipped. hả? Our operators gain the upper hand. Tức là nếu như mà cái vùng khói trắng thì How do mình we lại được light bút. up the carmine steam on the streets? Làm sao mà chúng ta có thể Not only ngăn are chặn the cái hot làn khói spring được? geysers one of Siesta's most renowned features, they are also the key to our victory over the Vải enemy. nồi chiên ngang kìa. It's Madame Chen. Operator Chen has arrived at the geyser to provide cover. From this position, our operators can spread Tức là pure nếu mình đứng white trên steam cái suối over the đó enemy. thì có thể tỏa cái khói Among my trắng được. senior superintendents work so well with each other. Vải nồi ngón giữa kìa. But Swire's attacks are out of the reach of Madame Chen's cover. Tức là mình hướng vào You hướng can nào also nó khói create trắng hướng pure đó white hả? steam by breaking steam soda bottles. Cái gì đây? Steam Soda soda hả? is one of the Soda tạo Siestan khói trắng fashion hả? street's most famous products. And the soda bottles are also our countermeasure to dispersing the carmine steam. Did the tile get covered by carmine steam again? After the carmine sheep was defeated? Ủa cù chết That is xong, correct. cù bị tiêu diệt xong để At the lại khói same time, Dolly, khói tím sovereign kìa, of ấy lộn khói hồng. and some of his more unique clones Dolly hả? can also quickly douse large Lãnh chúa areas của with cù steam, hả? which is why Có we thể must tạo ra mấy cái maximize bản the thể geyser's và có thể effects tạo to ra our mấy làn khói advantage này. during this mission. Càng đấy. Oh no! Phải nồi, Dolly's chúa tể coming! cù. And there are Trời so đất ơi, many little trời. black sheep behind him. The street is covered with carmine steam. Shit bro. Cuốn hết tim mình đi rồi. But to avoid such a situation, Chúng tôi cần we Hoshi. must be sure to Hoshi bring in Hunter soda đâu? bottles. Hoshi tuyệt bãi biển với Linh tuyệt bãi biển đâu? Thôi xong rồi. Đang xâm chiếm vùng đất Our của operators are Ceylon up kìa. against more than just steam. There are also certain other creatures they will have to face. Vậy có những Other sinh vật khác nữa hả? creatures? Như căn You bãi mean the vậy. little sheep out on the streets? Right. Do not let their seemingly harmless outward appearance fool you. Đừng để ngoại hình vô cùng nghi thơ của Excessive chúng passion để can do đánh you lừa. harm. Take, for example, the most commonly seen of the Cái tụi sheep, cù thường thấy nhất là Hot cái Springs tụi mischievous rascals. Mischievous Their Rascal hả? distinguishing feature is the goodies they wear on their heads. Their Vậy đấy. intense curiosity Là cái thứ mà drives những them to đội play á. with anyone they see. The mischievous rascals do not have very Không có sức high tấn attack công power, cao, but once defeated, nhưng mà khi bị they tiêu leave diệt behind sao? a Để lại cloud of khói carmine hồng steam á. that interferes with our operators' actions. Càng hết. Oh, then we've got to be careful when we run into Tức là them. tôi nhớ nó tạo lo nè. Dr. Sau đó Consett, hình như tạo ra how mấy con come cù you này sound để kind of lại cái different khói hồng. compared to usual? Please, do not get the wrong idea. Đừng hiểu lầm. It was Operator Aya Fiala who named them, Tất cả những cái and I tên am này là merely do chúng reading ta the đã names đặt out tên from her thôi. document. Do là theo Aside những from the cái ghi mischievous chép nên chúng rascals, ta gọi như in thế. the area, you will also find the hot springs wandering Wandering vagrants, vegan looking for toys in the shit, surf cù shops. trực bán. Đừng mệt mày. I understand these sheep Oh, practice their nó skateboarding nhả skills on khói the mấy ông ơi. streets. They are very fast. Some say they're preparing for their upcoming Con cù này mà lava cưỡi surfing con cù kia là championships. con cù này mà cưỡi Their con speed cù đó là nó aside, nhả they khói. also like to stack the hot springs, sao? mischievous rascals. Mischievous hả? But I wonder how these sheep carry such heavy things while skateboarding. Mà Doctor. mày You no Còn nó doubt giống như remember là nô how the lệ sheep giống helped không Aya mà Fiala đúng cù đen transport nó khác. objects around Rhodes Island. Using the same principle, the hot springs wandering vagrant first Wandering quickly vagrant. accelerates its skating speed before Trước carrying tiên a là phải đạt mischievous tốc rascal. độ, Not only that, tức là phải nhanh any chóng đạt tile được cái of tốc độ vagrant cao, skates rồi past, sau đó a mới có thể cloud chở of được mấy carmine con đó. steam will appear. With their Yeah, man. speed, they'll spread carmine steam all across the site really quickly. It is critical to stop the spread of carmine steam, but we must also pay attention to cần any thiết để sheep chặn cái làn that could sương deal mù. additional damage to our Nhưng mà cẩn operators. thận phải For xem example, chừng mấy con the cù data hay gây thêm sát indicates thương that cho our đồng minh nè. operators must focus on targets là- known as big fellas. Cái con cù này mới là nguy hiểm á, The vãi big nó yên fellas còn are nữa. enormous in size and slow Rất in chậm mà. movement. They are never picky about what they To. eat. Sometimes
They even swallow a few mischievous Một số rascals by lúc mistake. chúng còn con này ăn tạp, rồi lâu lâu nó còn nuốt luôn cái đồng loại chúng nữa. Correct. In doing so, they can carry mischievous rascals around. Rồi sau khi nuốt xong thì nó sẽ chở nó, và sau đó khi mà tấn công thì nó sẽ nhả by nó spitting ra. the mischievous rascals out. Oh shit. It's worth noting that the mischievous rascals that are spit out Cái nồi will vậy also không? trail clouds of carmine steam, making it more difficult to deal with the big fellas, who have high attack and defense to begin Con with. này con cao mà. Did Aefiala mention how we can deal with them? Cho nên là có cách nào Although nói để big chống được fellas nó may không? seem difficult to overcome, Ha. their res is on the lower Dù ấy end. chắc là cũ We can thôi, take tán chất advantage cũ of đó. this by slowing them down while inflicting arts damage to Trời quickly ơi. neutralize them, Dễ mà. thus taking Thì the dùng pressure em off our melee operators. Nói chung là It's tiêu a diệt good con này thing sớm we đúng không? already Dùng tay know sát how ăn to tờ. deal with them. Ha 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 ha. Do the little sheep have any other forms? The sheep have been plundering, Chào. or as Aefiala Mọi will người now á. report, fleecing, Gì đấy? the shops on the scenic beachfront fashion Super street, luôn. to the point that they lost a Cái witch gì hat đấy? belonging Siêu to tinh them. tinh. Is there anything special about the sheep that wear this kind Ma of pháp hat? siêu tinh tinh à. Sao Any lại đội sheep mũ that thế? wears the witch hat will become a Supernova supernova caster. caster vậy. Cứ con And này if dắt it is ghệ ác inside a đam với cloud còn of quái carmine nữa. steam without being blocked, Ê, ác đam it can cho inflict 3 arts đồng minh damage to nữa. 3 Nếu operators như at mà the ở same trong đám mây time. thôi, nếu trong đám mây rồi, nếu bình thường thì chỉ trong một đồng minh That's thôi. gonna be even more of a headache for our operators. Không sao đâu Mia, tí Maybe nữa this is tôi where sẽ the để cô steam đánh soda solo cái bottles này we luôn. mentioned earlier come in handy. Right. Rồi cái Aefiala mentioned this in her data too. By breaking a steam soda bottle and engulfing the supernova caster in the pure white steam released from within, Nếu như it mà will nó nằm only trong be cái able to cắn attack a single operator. Ủa chứ không phải bình thường là nó Perhaps we đánh could deploy một some đơn vị thôi defender à. operators to block their attacks. It looks like it's really important to be flexible in using the soda bottles. The trickiest of them all is Dolly, sovereign of Đúng sheep. rồi, con Although mạnh he nhất. normally looks out for Aefiala, he is very competitive and takes this event seriously. Thống đốc cù. You mean Tư this lệnh. fluffy little critter that looks like an extra large pink cotton Đến không? candy? Correct. Dolly has a thick layer of wool that acts as his shield. The wool also allows him to float, which is why Cái gọng many giống như have come biết to call bay him nè. Airy Dolly while he is in this Cho state. nó bay nè, và tấm Dolly khiên rất enjoys dày nữa. surfing on the lava, and once he locks onto a unit, Khi nó mà nhắm tới he một will đơn vị nào đó unleash hả? elated fire breathing on all tiles in a straight line in the direction of that unit. Cái nồi That sounds tricky. là một quả đường If thẳng. he's floating, only our anti-air operators will be able to do anything about him. Anh ngưỡng, Right. anh ngưỡng This is thôi. why we must force Dolly to land by cái breaking through his ba- wool shield. Xong cái Aefiala ba made cái specific note cái of lòng this hụt in cái her trên là gì operation vậy? report. Her report also mentions once Dolly makes landfall, without his wool, Vậy he nếu turns như mà into khi frantic con Dolly Dolly. này khi mà hạ xuống thì Frantic sao? Dolly can even enter a state of unintentional explosion. Once he is charged, all carmine steam from right to left will be ignited, dealing arts and burn Phải damage nồi to nó nổ. anyone caught within. Có cái trạng thái này nó nổ It phải không seems ạ? that even if we break through his shield, our work is Khi far mà from nó hạ done. cánh xuống và nó sẽ Right. nếu như mà cái gì ta? Our operators cannot block Nó sẽ frantic kích Dolly, nổ mấy cái and khói any hồng màu operators trắng deployed mà on sẽ the gây ra tiles he cho passes over team mình. will also be dealt arts and burn damage. Nồi á. Right. Năm And if I cái. remember rightly, we have quite a few medic operators who can heal Nhưng mà elemental chúng ta có damage. 2 đứa thôi, tôi chưa ra cha Correct. cù và nội cha As long chúng as mày. our operators read up on Aefiala's research data, the sheep's behaviors are not difficult to grasp. Khi chúng ta đã điều tra về I mấy cù happen này to thì have nó a cũng clip không of quá khó để siesta xử lý, prepared. khó vải nồi Let's luôn. take Bà a ra đi tí nữa tôi cho vào, tí nữa tôi cho bà beo con cù cho chích cụ luôn chứ đó nói dễ. Xem có dễ không. Mấy nồi cảnh nhìn thật nha. Cây dừa này chụp nhà tôi mấy ông chắc luôn, không cây dừa nào mà vĩ đại cây dừa này được. Đó cây dừa nhà tôi đấy. Thật ra quê tôi đúng hơn, chứ nhà tôi không có trồng. Thật sự quê tôi đúng hơn. Ngay chính giữa thành phố có một ngọn núi lửa.
tức là Siesta như là gần vùng núi lửa tôi biết, nhưng mà ủa vậy nó thuộc cái vùng đất nào luôn men hả? Sao thấy lần này tới chi cơ? New operator rồi, chúng ta sẽ đến tiêuこりゃエンジン全開で行くしか。ミートコーヒー飴やめるか。nhìn nước 今回運が悪いのは私じゃないからね。 serious hả? あいつらがつ Vậy い là て chúng ない ta の。 có hai con dưới đất rồi. Đây sờ quai, 改めて自己紹介するわね。 thời luôn ロ sờ ンメン quai この làm 役 tôi 次期局 sờ 長の quai làm tôi có cảm giác giống như là cái gì ta, cái nhân vật chính trong Toradora vậy. Hổ và rồng, long hổ. 補聴器の電池交換中なのでちょっと待ってください。 Rồi tức là お父さん chắc の là 交 giờ 換 đổi 中に trang bị rồi. 綺麗なアクセサリーが Phải 飾 rồi って đổi trang bị 一旦 thành 不要 Medic 度に入 luôn. れてみようって思って。 So long home away from home. Phải rồi, đương nhiên skin 3 skin nên lấy hết phải không? Skin Mr. Cool đen quá, nhưng mà riêng cái skin kia tao sẽ kiện. Cái skin của cái gì ta, của cá sấu là tôi sẽ kiện. Bởi vì sao? Bây giờ nó làm cái tâm hồn miễn gấp quá đó. Module. Trời đất ơi, module tao chờ cái ngày này lâu lắm rồi, đến lúc book module rồi. Quỳ xuống. Không sao, mình chết cụ mình. Ê nhầm không phải. Nhầm không sao, ra đi khỏi thế giới này cũng là một điều tốt phải không mà. Siesta Không phải looks chịu đau just khổ as nữa. tremendous as ever. The scorching hot volcano and refreshing beaches sao? really make me appreciate Nhiều con how đồ bài magical thôi. the natural world Sẽ can không phải be. chịu đau khổ nữa. Right. Siesta's famously unique picturesque charisma remains pristine. There is no doubt Ngộ about this. sao? A true resort destination. Oh, that reminds me. We have a few new Hồi trước ra operators trong cái ốc joining này us này from hầu như ốc Siesta, nào mà in còn addition to trong two of our old friends. hầu như ốc nào mà xuất hiện thì cũng khó mà đi Have lắm. you looked at the reports Tới regarding our vậy new chưa xác nhận operators? bắt bay là ban đi mà thành ra là Dr. chúng ta vẫn còn hy Warfarin and vọng some có of vấn our đề. others introduced them to Cũng me được. briefly. Good. Cũng được. Of the new operators, I am more familiar with Ponsiris, as she is currently assisting này Dr. là đi theo Warfarin. Warfarin nè. From what I have heard, she seems to be working Bà này có vẻ quite rất well thân with với him. lại Warfarin vãi nồi thôi xong. Nghe hủy diệt quá vậy. I wonder if that's a good thing Đúng or rồi not. Amiya không nghe hủy diệt quá. As long as Warfarin doesn't go too overboard, I suppose it should be good. Đúng rồi Amiya không tốt lắm đâu. Since Dr. Warfarin took Ponsiris away shortly after she came on board, you probably don't know too much about her, do Đúng you, Doctor? rồi. Có gặp I'll give quái you a đâu little biết. introduction. Ponsiris was invited to Rhodes Island for a Nói chung là ripple tuyển treatment. vô để làm gì? That Để chữa said, bệnh her Orivati. condition isn't very severe. Tuy là căn And bệnh không since quá she's nghiêm pretty trọng. adept at construction work, she is also helping us out with renovations and refurbishments to the landship's interior Tức là bà spaces. này thiên về cái việc mà She is a vanguard giống như operator, liên quan tới gì and ta? as soon as she is deployed, she gains a Kiến certain trúc. amount of deployment Cũng không points, hẳn là kiến as trúc well nữa. as receiving Liên quan tới cái increased việc attack mà and defense, while the skill is in môi effect. trường hơn á, môi trường đất hay sao tôi không All rành lắm. subsequent times she uses her skill, she obtains extra DP in set intervals with unlimited duration. Unlimited luôn. Her Kinh vậy. efficient DP recovery is also thanks to her solid foundation in construction. Solid Foundation. Indeed. Đúng rồi. It Kiến trúc matters sư luôn hả? not whether Càng the vậy. battle has only Kiến just trúc sư. begun or already progressed Cái này some giống như time. là cái gì ta? The Công binh continuous vậy mấy không? recovery of Bà này giống công DP is binh. particularly important. Bà này giống kiến trúc As sư. for our other new Nhưng mà operator, không phải là Fighter, engineer. Amiya, what have you heard about him? Người em trai này sao? I haven't really interacted with him much, so most of what I know comes Phải nồi secondhand một anh from da talking đen to other mà đẹp trai operators. phải không ạ? Nhìn He's tôi a có born vẻ and như bred là Siestan, and he Hơi runs an cảm eatery ơn nghe kiến called trúc the nội thất. White Volcano on the beachfront bà này fashion sinh ra street with lớn his lên tại family. Siestan luôn. But chung là because mọi of người the rất là rẻ tại volcanic khu vực này activity đúng in không? the area,
His family had no Nhưng mà bởi vì choice cái but vụ to đó move nữa to the nên phải nomadic di land, cư ra and their cái restaurant khu đất mà business lúc nãy hasn't chúng ta been nói as tới. good as it was. Nhưng mà For his cũng family's không có tốt, livelihood, việc he had kinh to doanh take không up tốt work luôn. elsewhere, and that's when he unfortunately became infected Vì with cái erythema. kinh tế gia đình khó khăn nên mà phải đi I làm, heard cuối cùng about bị the nhiễm cause of his erythema. erypathy. He is extremely irresponsible with his own health. Anh ấy rất là vô trách nhiệm với sức khỏe của mình. Let's not be too harsh on him. Đúng rồi, He tác did chết it for cho his giờ family. người ta làm vì gia đình From của what I mình, mà heard, bây giờ tôi cho he's vào bell now ball very 2 lần. proactive with his checkups, Một lần là and chưa đủ, all phải his 2 lần. indicators have been Tí nữa trending Mong sẽ normal. thấy tôi bell ball, không ngày mai. I sure hope so. Cho bell ball 2 lần. Oh, and from what Bác I sĩ know, nhẹ although nhàng he is a tí melee phát chết cho operator, vậy. his attacks can also reach Bác sĩ vậy enemies bảo sao không bị positioned bệnh nhân farther đánh away. cho. Once he activates his skill, his attack is increased by a certain degree, and the friendly operator with the highest Yeah. block in the 8 tiles surrounding him will also tăng receive thủ xung quanh ông này significantly hả? increased Trong defense. phạm vi 8 ô xung quanh hả? But Càng hết. after his skill's duration ends, the operator with the Phải nồi buff chán defense à? will be stunned for Chống a few hỏi luôn. seconds. Nghe Is bóp that giái tim so? quá. Yes. Well then, it seems we must also deploy other operators with stable output around him. Otherwise, when his skill comes to an end, any enemy units not eliminated could break through our defensive line. Đúng Take rồi, note cái of ship this, cái này nó Doctor. đúng. Right. If we can reasonably make use of the advantages of this skill during combat, I'm sure we can greatly improve combat efficiency and eliminate large amounts of enemies in one fell swoop. Good. I believe we have Con learned đừng lo, quite a bit con about không our xài new đâu, cái này operators. cô nói đúng, tôi sẽ nghe. Now, I must Là đúng thì confess phải nghe thôi. that the LGD commissioner making her way to siesta for vacation took me by surprise. LGD Commission. Oh, LGD Commission là Inspire. Squire đấy. Aside from her vacation and siesta, she also brought along an investment proposal. As soon as they finished their research on siesta, she and Bison formed a logistics company called Mountain Calm Trade and established a siestan logistics Cô ấy industry. mà Bison. She's a Bison really là cái great nam thanh niên trẻ businesswoman. tuổi á. Là một người rất là I kinh am doanh. not particularly Một doanh nhân rất interested thành in the đạt. business world, but Những her cái ship này không abilities quan are tâm đến worthy cái of việc regard. đó. Nhưng mà kỹ năng cô ấy thì I rất hope xứng these đáng. young operators will be able to step out of their family's shadows. Không sao đâu. What did you just say, Dr. Kaltsit? Never mind. Ý Continue. nói là sự quay dầu là được do cái thừa kế, không phải là do tài giỏi. Thì cũng Swire mong is muốn là sẽ wearing quay có thể a tự very giống như different kiểu outfit là phát compared triển to hơn usual. cả gia đình của But mình lúc that's ban only đầu đi. natural when she's Rồi there on tí nó vacation. bell lần 3 thứ rồi mất dạy giống như là Swire, sự the quay vợ elegant hai bit, của người ta. uses up to 3 DP every 3 seconds she is deployed. Bell But ball in 3 lần. turn, she also gains a gold coin every time she consumes Để DP. nhận gold coin mỗi khi nhờ And once tốn she DP. activates her skill, all her attacks strike her enemies twice. On top of that, she Nhiều also lão gets nhỉ. an extra gold coin every time she defeats an enemy. The moment she deactivates her skill, she consumes all her coins and unleashes an attack on random enemies within range. Nhưng mà cái này tích cũng Every lại coin à, she tức là tốn uses deals điệp a lo. certain amount of physical damage while pushing the target Vậy rồi forward, đúng là lấy but she tiền, can only lấy tiền khi hold đam up to thật, 10 coins at a time. lấy tiền khi đam phải không à? Using her DP during Không nói vậy thôi combat chắc as an tôi xóa bớt investment? tội khỏi chứ không là tôi bị ba That is chết. indeed a technique very Làm người befitting không of ai làm her. thế được mấy ông mà. Làm người cũng It's phải true vừa that phải only nhau an thôi. operator with such a unique personality could so flawlessly Sao blend mà his style into không phải combat. là người già nào cũng đáng kính mà không phải trẻ em nào cũng đáng yêu mấy ông mà. Isn't this the little black sheep that follows Ea Fiala around? Cái What is cô it này doing here? theo Achapchala nè. The medical Yeah. department scheduled a physical examination for her after she came back. Rồi tình trạng con bé If sao? memory serves, her report is scheduled for pickup today. She must be nearby to collect it. Tính ra con bé cũng là khỏe chán phải không mà. Chưa chết nổi. Don't look at me like that, Doctor. If you have a question, you can ask her yourself. I am not here to chit-chat with you. Ăn đòn. Dr. Kaltsit! Đúng Please rồi, don't phải be cho so bell ball là thứ harsh. tư. The doctor Đấy is nữa. just worried about Ea Fiala's condition. Xứng Right, đáng. Doctor. Ea Fiala came back from siesta with her mother's protective coat.
She told us that the coat used to be on display in the volcano museum, Dùng để gì ta? but she wanted to survey more volcanoes while wearing it, and so she brought it back. Cái áo At the chàng same đó được trưng bày time, trong she một viện bảo also tàng brought back ác the vậy. words her parents left behind for her. I really can't help but admire the spirit of exploration in these scholars. You haven't seen Aefiala yet? Đúng rồi, chúng ta chưa gặp. Gặp đi. I wonder if she'll be mad if I tell you more details without her permission. All right, I'll tell you. We'll apologize to her later. Để rồi sao mày không cho gặp chứ? You see, Adele, magma is formed from molten rocks. They are usually packed tightly to each other, deep under this land. Phải rồi, nguyên nhân là vì con thủy con bé Rocks chưa bị are cầm pulled thủy nó along by hay the vãi. slow, drifting mantle before colliding with other rocks at faraway places. Though separated by vast distances, they all converge into a singular life Thực ra có một force cái là không biết of dòng molten đá heat. núi lửa nha. Không đúng là cái đất á, là do núi lửa sinh ra sau khi dung nham mất đi á. Nó rất là nhiều chất dinh dưỡng cho cây cối ha. Nhưng mà thực ra nó là một cái vùng hoàng nó hơi lạ. Và khi mà núi lửa nó giống như giết chết cây á, thật ra nó cũng không hoàn toàn là nó khiến cho cái vùng đất đó, đúng là vùng đất đó nó sẽ không sống trong một thời gian ngắn, nhưng mà sau đó sẽ sinh sôi lại thôi. Bởi vì cái đất nó rất là màu mỡ. Dù cây nó có mất đi thì sau đó nó vẫn sẽ sống lại thôi. Con bé này nó để ý ốm á, bình thường con bé mặc đồ thấy dày lắm. Chắc là cái trận núi lửa có thể tàn phá sự sống. Những cái nhiệt độ, cái khoáng sản, những cái khí ga, những cái cơn rung chấn. Điều gì khiến cho vùng làm nhiệt độc của vùng đất này hả? The unaided human eye can barely fathom the immensity of geological change. Cuộc đời chúng ta quá ngắn. Brief moment, I can easily gaze upon this beauty Cuối of cùng cũng có thể scenery. gì ta ngắm nhìn được khung cảnh tuyệt đẹp này. Adele. We have witnessed instances of crustal movements and vast Có cả đi, seas of con người mạnh sputtering. mẽ không cần một cái tên. It felt as though we had lived multiple Ra cũng mạnh mẽ lifetimes. đó, tên nữ cái tên gì Even cũng for the đẹp. fortunate few who found a Nói vậy mystery thôi chứ. that both of us Còn đồng cái cụ found. này sao tôi thấy nó nhìn thân thiện quá mấy ông ơi. Còn trong cái event này sao cụ đấm If mình thấy không? only the magma Ow. coursing through this land Đó cái had bông gì đó. flowed a little Bông từ cái cây slower. kia. Bông cái đó hình như là thư rồi cái bản ghi âm Just nữa. as Aefiala's parents said, the volcanoes bring Đúng, nó destruction, mang tới sự but at the hủy same diệt nhưng mà cũng đồng thời mang tới hy vọng. also Bởi vì đơn giản thôi, cái dung nham á, Aefiala trong đó nếu như mà nó inherited đã thành her cát parents' bụi nó ambition khô đi á, nó sẽ and từ followed in từ their biến thành chất dinh footsteps dưỡng studying cho cây cối volcanoes. á, và thực vật ở đó. Her persistence Còn in một số sinh vật surveying nữa chứ không phải nói đâu. volcanoes and preventing catastrophes has also had a great effect on her Originian arts. Once Aefiala, the Viaska, activates her skill, her attack range expands to cover the entire battlefield. And she heals partial amounts of HP and elemental damage in bursts of 5, prioritizing đơn giản, nói healing chuyện different thôi. targets. Giống như kiểu là cái Her thời second gian con người quá ngắn nhưng nó không có chứng kiến được hết toàn bộ cái quá trình đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là as well mãi gì as nào helping them muốn làm resist sao mà ngăn elemental chặn cái thiệt damage. hại của núi lửa vậy thôi. While Cái her gia đình nó talent nghiên is cứu núi lửa active, cái chính là this gì để can ngăn be chặn cái thiệt hại núi increased lửa, 5 times over. ngăn chặn thiệt hại hoàn Compared to toàn cái most núi medic lửa thôi. operators, Còn á, Aefiala's nói skill thẳng has ra luôn á, great và cũng giải thích là effect đơn in giản là gì recovering nè, and decreasing là nó elemental cũng mang damage. lại thì như đã And nói once it tóm tắt của cái activates, shit á, her nó healing mang range lại is no longer nó limited. không, nó cũng mang sự All hủy diệt, nó deployed cũng mang sự operators sống. will receive Thì đây cái her chính healing là gia đình của nhà nó nghiên cứu núi If lửa, we tập can trung vào cái deploy chuyện đó để cho hạn Aefiala chế in cái a sự hủy diệt của relatively nó. safe position, it will give us Vậy the thôi. upper hand when we are up against enemies who deal Rất nhân văn. elemental damage.
Nhưng That văn is hóa indeed an tốt đẹp. unimpeachable strategic plan for her deployment. Ea Fiala's strength, from a medical standpoint, and her dependability make her an irreplaceable asset. Amia, I've Còn determined nếu you như need mà to take kỹ a á thì break. tôi cũng không dám chắc nữa. Come Tại to the tôi đọc cafe cũng không with có me. rất là kỹ lắm. Okay, Dr. Kaltzit. Sitting down for a chat is a fine Rồi idea. bỏ đi cho thêm quả bom thứ 5 luôn. But this conversation really has me thinking of all the new interesting things that happened on this trip to Siesta. Nghe cái Makes me bánh want ngon to go ghê see đúng the không? new Siesta for myself. Mà tôi rồi hết cái bánh này đâu. Let's go there together on our next vacation, can we? Rồi giờ And đi du you lịch can tiếp. come with us, Dr. Kaltzit. Siesta is changing. Any novelty to be found there also comes with risks. We must remain vigilant at Rồi all cái chính times. là biết sao không đi ca ship là tôi muốn cô mặc But it lắm. would be so nice if we all got to go together. Both of you could use a vacation. That said, adequate rest and recreation are essential. Hỏi là bây giờ muốn tụi mình đi chơi với nhau sợ thật. As long as you can take care of both yourself and Amia, I will allow it. Không cho ăn quả bom. Không But cho I bố thì can cho take ăn quả care of bom. myself. Oh, right. If we go to Siesta, we'll get to meet Bryophyta too. Though we'll run into those mischievous sheep we talked about on our way there. But I'm sure our trip will go just fine with you coming along, Ok, Doctor. nói chung là bây giờ đi với tụi mình phải không ạ? Yên tâm. Speaking of Bryophyta, Con bé đi theo là yên tâm chứ you đừng có mentioned ca earlier ship that mà his hồi vô family mình runs với an con eatery tờ called dạ White đó. Volcano. Không nên Is phải không that ạ? correct? Chơi Where chứ we không nổi. collect from the mischievous sheep there for goodies. Gì vậy? Aside Thu from hoạch là cùng để Bryophyta's đổi quà. token, there's also some Thì trip tính to the thuê là White Volcano Bryophyta đúng không? furniture, headhunting permits, module, more fluffy crittable we have. Nói chung là Rhodes thu hoạch Island càng nhiều faces con when thì it mình có càng comes, nhiều we đồ. must Cái trust này in our doctor's abilities. phải rồi. Trust your training. Phải Abilities. tin tưởng. Rồi cho veo quả bom thứ 6 The đấy. doctor's like, it'll be fine, it'll be fine. Cho quả bom thứ 6. Right. Tới quả bom thứ I 10 will là leave it to xong you luôn to rồi. supervise, Amia. Chúng ta ly dị. Ấy nhầm. Okay. Chúng ta chia tay. Back to the subject of Siesta. Our operators, especially Ea Fiala, From before. Fiala looks so much more like a volcano researcher in her protective Cái này gear. có thật sự là giống như nhà nghiên cứu khoa học And nữa looking nữa như mấy ông ơi. closer, her Tự staff nhiên has cầm theo nguyên these cái cây colorful quyền trượng luôn branches hả? and leaves now. yes, it just goes On the other hand, Swire is shining just as bright as ever. Ông nói thật đúng không? Ai cũng With xin. luck, you'll meet the two of them during this limited headhunting. Nói chung nếu may mắn, nếu may mắn. Cảm ơn con bé thì chúc mừng ha. what you'll witness our two operators. Siesta Ca has ship prepared muốn some chúc mừng gifts thôi for giảm us. xuống đi. Còn 3 lần thôi. That's right, Doctor. Rất cảm ơn While vì đã the chúc. event is ongoing, Được ít 10 thì mấy ông ngon. the cloud once per day. Rồi phi mỗi ngày. Event Cái này không for the cần doctors nói rồi. Furniture hot tub, Cái gì đây? while the 8th day rewards you with Chestnut's casual vacation attire. À tức là cái skin này The skin little free black vậy. sheep. To Cái Amia skin to này talk tính là about the tôi tưởng là mua From the ngoài Siesta quá Graffiti cho Wall, phi. each highest amount of a random drawn is awarded to the doctor. If you end up getting less than 400 a random that day, À you hiểu will rồi, be tức given là an nếu như mà cái additional này draw the next day. cái However, này là giống như the rút thẻ number nhận of đá. strips you can draw on any given day maxes out at 3. Tức In là short, cái số lượng It's an rút event trong that một gives ngày you tối đa chances to 3 score lần thôi. lots of a random Nhưng mà nếu just for như logging mà in. mình rút á mà It bị does sound like a cái gì đó considerable number. thì dưới 400 thì rồi sau mình sẽ được rút It's not gấp just đôi cái ngày Siesta. sau quá nha. Rhodes Island has also prepared a small gift for you. Rồi cái này mới It cho should rồi reach you đỡ. Supply Phi đồ nhiều quá. Cái đồ này and it needs Đó, new công rất investment nhiều. projects more than ever. Peter Swire has Nhưng mà biết matured sao? quite a bit. Shape, bit. Indeed,
heard that Swire asked Snowcent? Mở cái Their nhỏ Swire has matured và quite a Swire bit. có vẻ như là trưởng thành hơn. The new Siestan commercial sector has Con yet bé to này take quen shape. quen phải không? Mà con bé này đứa Operating mà a shop all on her own will likely be a challenge for Snowcent. nâu xanh là con bé Small mà boutiques are a dime a kiếm dozen tiền in phải không? Siesta. To stand out from the competition, you must be able to provide the store with both a distinctive lineup of products and a suitable Tức là cung business cấp strategy. thực phẩm nè. Yes. Tức là mình Snowcent's phải shop sells mainly mua đồ ăn về xong meals cái mình chế and biến souvenirs. rồi ra cái món Customers ăn. that visit her shop every day are from all over, and they each have their Mua own thực phẩm về xong chế biến items món to ăn. stock in the shop, and the Sao? Ủa bây giờ may quá Snowcent bây giờ ông đi to nhặt formulate tiền how nữa many rồi. times we can ask Để around nấu each ăn day, and this is big. Đi. There's a limit to how many times Ăn we cái can ask thu around nhập each hả? day, Ăn cái lợi and nhuận this ấy. is based on our total Rồi cứ mỗi earnings. lần mà mình được càng nhiều thu It nhập thì sounds mình like được the nhận doctor will thưởng. have to form. Hiểu rồi. It looks like operator. These three Rhodes Island Cái sự kiện operators này posing phải in the same photo. It looks like Có lần chụp hình operator nào ta Golden nhìn xinh Blue, quá thấy wasn't không it? à? Watermelon. That's so cute, don't you think? Đúng rồi, rất dễ thương. Judging by the Ta look sẽ on lấy the skin doctor's này. face, I think you'll have to reveal more about these outfits, Amia. Mà nói No mình kìa problem. rất căng. Gabriel the Invincible looks just as cool as ever in this Nhưng mà new tâm hồn hơi outfit. nhỏ phải không ạ? Tôi khá From là what tiếc. I've heard, this outfit has Gabriel the Invincible showing her Phải beautiful nồi tail on cũng là purpose. lấy mấy cái món đồ mà do cái gì ta? Her Mấy blue and món đồ white cho top, her bài woven chi chế hair, không and ạ? glistening hat make her look all the more charming. Phải nồi cái đầu Even her cái đầu weapon's look như cá has been đuối không improved to ta? match her outfit. Giống cá đuối nha. Perhaps Operator Eunectes can help her maintain her new weapon. Though I can tell Gabriel's new outfit is both lightweight and practical, it must make combat a lot easier. Phải là cái đồ cũ á, nó không có cái áo khoác cái mũ Let's thì nó còn discuss tiện hơn Operator à. Golden Glow's Tính là đồ outfit. cũ nó còn nhẹ hơn nữa mấy ông. It seems you're particularly interested in this one. I am. I understand the designer gave the outfit a great deal of thought, and she finalized the design after referencing Golden Cái Glow's chính là cái đuôi nhìn dễ thương I'm phết. delighted. It puts her at the center of cái hiệu attention, ứng sao? both on and off Wow. the battlefield. Mấy cái gì này nhìn Concealing giống như her cái combat kem hay mấy cái prowess quả with dưa hấu fashion bắn is tê indeed điện a đúng không? thing of Phải course. nhìn xinh. Myrtle's new swimsuit is pretty remarkable too. The heart-shaped cóc, goggles, anh Hồng không phải? graceful frills, and reflective suitcase all match her mischievous and Mấy sao không adorable không quá vậy? personality. It feels like it's been so long since I've taken a trip. Không, dễ thương quá, đừng có ra đầu. If you ever have some free time in your schedule, we can take one together. I hope it comes to pass. Back to the outfit. I believe Myrtle's flag she uses in combat has seen some subtle changes too. Tính By là the thay vì way, cái I cờ want to đó là ask cái about dù the nè. duck. That's her new mount. But she Gì can đấy? The duck. Cung nhật nè. That's her new mount. But she can only ride it inside Rhodes Island's Cái nồi base. ngon vậy. 8 additional Mạnh quá con vịt này. I recall this Vậy outfit chúng mình sẽ was bán ra quite mấy cái skin mà chỉ có bãi biển có à. Ủa vậy nồi cái skin này được bán lại luôn sớm vậy ta? Cái skin Trang An bán lại sớm đấy. Mặc dù là cái skin giới thiệu của Mút Rock á, cái này kia thấy nó cũng đẹp á, nhưng mà khi mà vô skin á, tôi lại không thích cái skin Mút Rock trong bãi biển lắm. Nếu mà để ngoài này có khi tôi thích hơn, nhưng mà tiếc một cái là nó lại không có giống trong ảnh bìa. Nó lại là Mút Rock nằm trên giường. Yeah. popular during a total of 84 operator outfits will be available in the store once again. Skin nè. Looks like the doctor will be take this chance Đúng to rồi, đúng rồi, buy đúng rồi. I Quá According nhiều. a fluffy rug, a climbing wall display of Cái này Fiala's là cái recollections. phòng. A fluffy rug, a tarp, volcanic floor tiles. Every single item helps immerse you cái in này the là cái mysterious phòng của ambiance of. The design really brings out the enthusiasm and dreamlike feeling inherent to Siesta as a coastal con city. cụ kế bên kìa mấy ông ơi. yes, Con the cụ. round outdoor table, the surfboard Cái này tụi này racks, không. the framed painting, and the bar Cái banner cái này kia thôi, skip qua chút.
much more easily. Right. The doctor will be informed of further details later via our official channels. I hope that these resources will provide the doctor with all necessary assistance. Next up, Amiya. Perhaps you can tell us about the new operators that will be available in open recruitment? Open recruitment. Right. This time we will have Thorns, Andriana, Yeah. Kiave, Cái này là huy chương Beeswax, dạ. and Jay. Let's go take a look. That reminds me. I am a little thirsty. I'll join you. Yeah, Doctor. Let's get going. Đâu đây? The workload this time exceeded my expectations. I wonder how much more there is. Don't be so impatient, Dr. Calcit. It's going to Phải get là con even nội này better nó hối after rồi không? this. Huh? What's going? Mấy lát, con cù nó phá. Đừng mở mày. Cù phá channel. Screen signal just now. It seems the mischievous sheep disrupted our screen signal just now. I hope nobody saw anything weird. Đúng rồi, không gì lạ As đâu. I said earlier, do not be fooled by their outward appearance. Đúng rồi, No Cậu need bắt to đầu be phụ so nướng luôn. serious, Dr. Calcit. cái này đúng nè. This is that part I mentioned Còn where hai it lần gets thả bom vô better. đầu thôi. You see, Doctor? Rhodes Island has prepared a Ôi, nhưng mà special sao? video clip for Tôi the sẽ gây 4th cho skin rồi, anniversary. nhưng mà tính là tôi không có ngắm gì Is it- mà. Calcit? Couldn't you have kept the suspense going? Dr. Is it the vlog that operator Golden Glow mentioned before? Dr. Calcit? Couldn't you have kept the suspense going for just a little longer? Để mà hình phạt lâu hơn nữa hả? Oh, you mentioned a special I only played a very small part. exhibition hall. This video actually records all of us brainstorming together. Brainstorming I giống như can một cái only kỹ thuật show hơi you đặc a biệt, giống như small tất part cả of mọi it người now, cùng vô bàn ý but I tưởng hope thì you nó won't mind cũng gọi watching chung it là with us. brainstorming. You heard her, Doctor. Now, if you would, Theo cái video này. Had our backs through the thick and thin, and you've been there over and over again. No matter what tomorrow may bring, we'll stick together. Và We'll stick brainstorming là về này họp bàn ý tưởng, mọi người đưa ra một ý tưởng cho vấn đề. Sylvie vẽ đẹp lắm nha mấy ông. Nói thật Sylvie vẽ đẹp, không biết trong này Sylvie vẽ được không? Gì đấy? Unbreakable. it seems the sheep have a soft spot for Amiya's singing. Dr. Calcit, you've been teasing me the entire day today. Golden Glow was part of it too. Everyone did an excellent Hay job. lắm. Yes, everyone performed admirably. The complete song and video will be released at a later date. Please stay tuned to the official Arknights channel. Remember to keep a close watch. Over the past 6 months, Rhodes Island has been through a lot together and triumphed over many crises. Each and every operator has undergone some changes, no matter how small. Which is why the meme-making event I'm about to share is a good opportunity to show all of them how much you care. Find our operators' most interesting and special features, and make memes for them. Personally, I have never doubted how much the doctor cares for all our operators. That's right. That's exactly why you can't miss out on this. Nice. Just by uploading your meme to the official community and including the anniversary event tag, you'll score a chance to win merchandise rewards. Oh, but Dr. Calcit, I'm not very good at drawing. Not to worry, Amiya. A leader needn't be good at everything. Besides, for an event like this, it's the thought that counts. Cù này làm gì You're đấy? so tremendously observant, which is why you will find the last sheep. Oh, right. Nó làm cái Don't gì đấy? forget, Doctor. Setting aside what we just talked about, we also have fun events outside the game. First off, we have our usual birthday cards. But this year's birthday cards are quite different from before. Aside from the usual well wishes and drawings,
This Ngày time, mai tôi coi tiếp nha mấy ông. Cảm ơn theo dõi. Hẹn gặp lại mấy ông ở buổi chương tiếp theo đi. Ngày bận quá. Con nghĩ nha, bye bye. Hẹn gặp lại ở buổi chương tiếp theo.